Thiên trì sát thủ xông vào cấm địa, số cao thủ của Trung Hoa Các chỉ còn cách dốc sức ngăn chặn không cho người ngoài vào. Đang lúc hỗn loạn, Hùng Bá đã xuyên qua bố trận ngũ hành đi sâu vào bên trong. Cao thủ Trung Hoa Các dốc lực bảo vệ nơi này, rốt cuộc đây là đâu? Vừa mới bước vào hậu viên, Hùng Bá chợt cảm thấy khung cảnh yên tĩnh lạ thường. Chỉ ngăn cách bởi một bức tường mà nơi này chim hót líu lo, suối chảy róc rách, đằng xa còn có một ngôi nhà nhỏ. Bên trong căn nhà lập lòe ánh đèn, từ bên trong vọng lại tiếng đàn thê lương, tiếng đàn lúc nhật lúc khoan tựa như tiếng than thở, tiếng đàn tựa như muốn hỏi cớ gì vì danh lợi và bá nghiệp mà suốt đời lao khổ. Vừa dứt tiếng đàn, Hùng Bá cũng dừng bước. Hùng Bá cảm thấy trong lòng bình ổn, định thần nhìn lại mới biết mình đã vô tình bước lên lầu đài. Nơi phát ra tiếng đàn, Hùng Bá trong lòng đột nhiên dậy lên một cảm giác khác lạ. Cứ đứng trước cửa không dám vào, một kẻ như Hùng Bá tuy đã đi vào đường cùng nhưng lẽ nào có một cánh cửa cũng không dám đẩy vào. Tuyệt đối không phải như vậy. Phía bên trong một khí độ anh hùng khiến vạn vật trong trời đất phải thần phục kính nể. Hùng Bá tuy rất muốn biết người trong đó là ai nhưng vì luồng khí độ đó mà do dự chưa dám bước vào. Người không nên tới nhưng đã tới rồi. Thôi thì cứ vào đi. Lời nói vừa dứt, một luồng khí kình lực nhẹ nhàng mở cửa ra. Hùng bang chủ xin mời. Trung Hoa Các là chỗ tầm thường sao lại có một tuyệt thế cao nhân? Xin hỏi các hạ là? Ta không tên không họ. Cần chi phải hỏi? Didoios Phương không trả lời nhưng nhìn vào tuổi tác và khí độ Hùng Bá đã biết được đây chính là vô danh dã từ nhân thế 20 năm trước. Tiền bối, tại hạ mạo muội, vô vàn đắc tội, Hùng Bá một đời ngang dọc. Ai dè ông ta lại tỏ ra cung kính như vậy. Nói về tuổi tác và thanh danh ông ta cũng đâu có kém gì vô danh. Hùng bang chủ. Người ta nói ở chỗ cao dễ nhiễm lạnh. Này ông đã thấm thía cái đạo lý đó rồi chứ? Hùng Bá không trả lời, chỉ trầm ngâm như đang nghiền ngẫm lời nói của vô danh. Trong lúc chờ Hùng Bá trầm ngâm, tiếng đàn của vô danh lại tấu lên. Khúc nhạc này tựa như dẫn dắt người nghe tự hối cải. Hùng Bá sắc mặt lộ ra vẻ hối hận rồi ngồi sụp xuống. Khúc nhạc đã dứt nhưng tiếng đàn vẫn còn văng vẳng bên tai Hùng Bá như muốn khuyên ông ta lần cuối cùng. Căn phòng này cho người ta cảm giác yên bình và nhàn hạ. Đây có phải là cảnh giới cao nhất mà người phàm tục hằng theo đuổi? Điều khiến người ta khó tin hơn nữa là một kẻ đang bị truy đuổi như Hùng Bá lại tỏ ra bình tĩnh lạ kỳ. Hùng bang chủ, ông nghĩ thông rồi chứ? Nếu thông rồi thì đã sao? Tôi đã không còn đường trở về. Nếu ông thật lòng chịu phóng hạ đổ đao, có lẽ cũng chưa muộn. Ông có thể giúp tôi. Nếu ông lần này có thể giúp tôi thoát hiểm chuyện gì tôi cũng hứa. Theo tôi thấy ông còn có một cách tự cứu mình. Chuyện tới nước này tôi còn có cách nào nữa sao? Ở ngoài kia các cao thủ Trung Hoa Các đang cố gắng cản đường đám thiên trì. Tất cả lui ra, để cho ta. Để cho bọn này nếm thử đồng tầm chân kinh của lão phu. Khua trống lắc là thủ pháp của đồng hoàng sử dụng cùng với đồng tâm chân kinh. Đám sát thủ nghe thấy tiếng trống vội lùi ra xa. Tiếng trống trồi sụt bất định, giống như đang vỗ vào tâm can của mọi người. Số cao thủ này cảm thấy tâm thần hoảng loạn. Tiếng trống này có cảm giác làm người mê loạn thần trí. Mọi người đừng để hắn tiếp tục. Xông lên, được, để lão phu phá hủy loại bàng môn tà đạo của ngươi. Thiết Sâm chưa dứt lời ngạc nhiên nhìn thấy trong tay đang cầm là một món đồ chơi. Trong phút chốc nó mềm nhũn ra. Sao lại thế này? Thiết Sâm tức giận hét lên một tiếng rồi lao vào tấn công đồng hoàng. Một vật bay đến, Thiết Sâm bắt lấy. Bàn tay bóp chặt nhưng trong tay là một pho tượng Phật. Lạ thay, tượng Phật biến hóa dị thường. Nhìn thấy cảnh tượng lạ lùng này, Thiết Sâm kinh khiếp mất hết ý chí chiến đấu lùi lại. Thấy đối thủ hoang mang, đồng hoàng nở một nụ cười đắc ý. Võ công của đại ca quả nhiên lợi hại. Các cao thủ Trung Hoa Các còn lại bị tiếng trống làm nhiễu loạn tâm thần. Thấy toàn ảo giác trận thế đảo lộn. Lúc đó đồng hoàng bắt đầu tấn công. Đồng hoàng dùng ngựa gỗ và con quay đả thương các cao thủ quán trọ. Coi chừng, tuổi còn nhỏ mà công lực kinh người. Trong chớp mắt đồng hoàng đã hóa giải thế trận của các lão nhân tiến vào cấm địa. 2 năm nay ông chủ chưa từng hiển lộ thân thủ. Không biết đã đạt đến cảnh giới nào rồi. Hôm nay đi xem thì uổng lắm. Nói có lý, đi nào. Trên kia không phải là Hùng Bá sao? Ta quyết định rút khỏi giang hồ. Tiền hạ hội ngươi cứ lấy đi. Tuy là nói vậy nhưng sau khi ngươi hồi phục nguyên khí khó mà đảm bảo ngươi sẽ không giành lại thiên hạ hội.
Yên tâm, ta sẽ cho các ngươi một sự cam đoan vừa ý. Hùng bá lâu nay nói làm bất nhất, Đồng Hoàng không nói, yên lặng quan sát. Chỉ thấy Hùng bá lập tức tung chưởng đánh vào hai yếu huyệt, ở đầu và bụng. Hành động đó là tự phế võ công, thấy rồi chứ. Sau này ta sẽ chẳng còn gì đáng ngại cho các ngươi nữa đâu. Các ngươi có thể ăn ngon ngủ yên. Công lực của Hùng bá cạn hết trong phút chốc đã già đi không ít. Có ai ngờ rằng ông ta đã từng một thời kiêu hùng. Hành động của lão huynh thật đáng để tiểu đệ bội phục. Nhưng khi người chưa chết thì ta còn ăn ngủ chưa yên. Chịu chết đi. Nhưng ngay lúc đó một thanh đoản kiếm từ trong lầu phóng vào người Đồng Hoàng. Thế tới quá gấp khó lòng tránh được, kiếm đâm xuyên qua đầu ngựa. Đại ca, lúc tiếp đất ngựa gỗ vẫn lúc lắc không ngừng. Rõ ràng tâm thần Đồng Hoàng đang bấn loạn. Định thần nhìn lại, đoản kiếm biến mất, chỉ còn lại một cây bút lông. Chỉ với một cây bút lông mà có thể phá đồng tâm chân kinh. Đồng Hoàng biết là cao thủ. Hùng bá đã quyết thoái ẩn. Sao các vị còn cố dồn bức ông ta? Lời nói vừa vang lên, tiếng đàn cũng theo đó mà cất lên. Tiếng đàn cực kỳ nhẹ nhưng trong veo cao vút. Đồng Hoàng nghe thấy tiếng đàn khó lòng trấn tĩnh tâm thần. To gan, dám đụng đến thiên trì sát thủ. Người mau ra đây cho ta. Bỗng đầu tiếng đàn đột ngột chuyển tiết tấu nhanh. Chim chóc xung quanh đồng loạt bay vụt lên. Rồi xà vào người Chỉ Thám Hoa. Chỉ Thám Hoa vội vung tay áo xua đuổi lũ chim. Lúc này tiếng đàn lại thay đổi. Lũ chim nghe lệnh nhanh chóng bay tản đi. Chỉ Thám Hoa không kịp chạm tới một sợi lông nào của chúng. Đang lúc còn sững sờ, các yếu huyệt sau lưng bị lũ chim mổ vào. Chỉ Thám Hoa cả người tê dại, biết khó lòng vào trong được vội vã rút lui. Đại ca, người trong lầu võ công cổ quái. Hãy cẩn thận, ha ha, dùng tiếng đàn điều khiển chim muông. Không ngờ cảnh giới của ông chủ thật kinh người. Vậy mà đám này vẫn liều lĩnh khiêu khích. Thật là không biết trời cao đất dày. Dám hỏi vị tiền bối trong lầu cao danh quý tánh là chi? Không có ai trả lời, nhưng tiếng hồ cầm lại vang lên. Lũ chim nghe thấy tiếng đàn tụ họp trở lại ở giữa lưng chừng không, xếp thành hình một chữ tẩu thật lớn. Ồ, công phu của ông chủ thật là kỳ diệu. Không hay rồi, người bên trong không biết là thần thánh phương nào. Đấu tiếp nữa e rằng sẽ thảm bại. Thiên hạ hội này đã lấy được. Hùng bá võ công cũng đã mất hết. Thôi thì đừng nên gây thêm phiền phức nữa. Tại hạ quấy rầy chỗ các hạ thanh tu. Thành thật cáo lỗi, chuyện giữa chúng tôi và Hùng bá không tính nữa. Cáo từ. Đồng Hoàng nói rồi dẫn đám sát thủ rời khỏi cấm địa. Hùng bang chủ, xin hãy đứng dậy, đứa con gái u nhược của ta vẫn còn ở trong thiên hạ hội. E rằng sẽ gặp hiểm nguy. Đừng lo, tôi sẽ đưa con gái tới gặp ông. Trưởng quỹ, ta có việc phải lập tức khởi hành. Ông hãy đưa Hùng bang chủ đi di ẩn tự ở tạm. Hãy coi sóc cho ông ấy. Thì ra Vô Danh cho rằng võ công của Hùng bá là họa căn. Để phòng ngừa ông ta lại đi sát hại kẻ khác nên khuyên Hùng bá tự phế võ công thì mới ra tay cứu giúp, đúng là nhất cử lưỡng tiện. Lúc này Kiếm Thần vừa đúng lúc về tới Trung Hoa Các. Đám người này mặt đầy sát khí, xem ra chẳng phải người tốt. Sao mà lộn xộn thế này? Thiếu gia về thật đúng lúc. Hoa Ngọc Nam đã xảy ra chuyện gì? Hi hi. Vừa rồi ông chủ tấu một khúc nhạc làm bọn thiên trì sát thủ sợ chết khiếp, đúng là 20 năm mới có một lần. Không sai, chúng tôi cũng được thưởng thức. Sướng thật, mặt khác để cứu u nhược trước khi đám Đồng Hoàng về tới thiên hạ hội. Vô Danh lập tức lên đường giữa đêm, ngày đêm không nghỉ, không lâu đã tới thiên hạ hội. Nhưng thấy trạm gác dưới núi bị phá, xác người ngổn ngang. Trên đường lên núi còn thấy rất nhiều thi thể, khắp nơi máu chảy lênh láng, mùi tử khí ngập tràn. Vô Danh dậy lên trong lòng cảm giác bất an. Ông ta từ từ ngẩng đầu nhìn lên, bỗng thấy mây đen giăng mù mịt, giống như có điểm chẳng lành sắp ập xuống thiên hạ hội. Vô Danh vội vã bước tới thì nghe có tiếng người to tiếng. Thiên hạ hội lúc này bầu không khí thật là ảm đạm. Lục soát mau phát hiện thì giết ngay. Phó đường chủ có người, kẻ nào ra tay thật tàn ác. Ngươi là ai, tại sao dám xông vào thiên hạ hội? Các vị tại hạ không có tà tâm tới đây, chỉ tìm một người mà thôi. Đừng nhiều lời, hãy xem đây. Người của thiên hạ hội ảo ảo xông ra bất chấp lời nói của Vô Danh. Vô Danh tu luyện đạt tới cảnh giới thiên kiếm, ngón tay sắc hơn đao kiếm, lập tức chẻ gãy thương ra làm đôi. Người ta tìm là yêu nhược, con gái Hùng bá. Cô ta bị phó bang chủ giám lòng trong vọng xương lâu. Bộ kinh vân đang ở Hùng bá đường.
Lúc này từ bên trong Hùng Bá Đường vọng ra một tiếng hét. Hùng bá người mau ra đây, nếu không ta sẽ san bằng thiên hạ hội. Bộ Kinh Vân đang ở Hùng Bá Đường. Đám lâu la phát hiện hành tung của Bộ Kinh Vân nên cũng chẳng màng đến Vô Danh nữa. Vô Danh nghe thấy 3 chữ Bộ Kinh Vân thì giật mình nhớ lại lời bán tiên dự đoán. Bên trong Hùng Bá Đường Bộ Kinh Vân nội khí khâm thiên, không ai dám bước vào. Người không biết Hùng bá ở đâu nhưng ngươi nhất định biết. Con gái hắn ở đâu? Nói U Nhược đang ở đâu? Cô ta bị nhốt ở Vọng Xương Lâu. Xin ngài tha mạng Bộ đại gia, đi chết đi. Thấy đám lâu la lao tới, Bộ Kinh Vân ném tên lính vào đám người rồi chạy về hướng Vọng Xương Lầu. Kinh Giác dừng tay, nghe tiếng gọi Bộ Kinh Vân khựng người lại. Ai dám cản ta? Là Vô Danh, tại sao ngươi lại lạm sát người vô tội? Thù của Hoắc gia không thể không báo. Vô Danh nhìn thấy Bộ Kinh Vân và kiếm đã hòa thành một màu đen kỳ dị. Hùng bá đã tự phế võ công chấp nhận quy ẩn, hãy chừa cho ông ta một con đường sống. Vô Danh buông lời khuyên can Bộ Kinh Vân, hy vọng anh ta không tiếp tục truy cứu. Đám lâu la nhân cơ hội Bộ Kinh Vân không phòng bị liền lao tới. Bộ Kinh Vân vung kiếm bất lưu tình, đám nhân mã lao vào đều bị chết thảm. Chứng kiến sự lạnh lùng của Bộ Kinh Vân khi giết người làm Vô Danh không khỏi kinh hãi. Lập tức Vô Danh lao tới ngăn cản Bộ Kinh Vân. Vô Danh tiếp tục khuyên nhủ nhưng Bộ Kinh Vân nhất nhất không tha. Biết không thể dùng lời, Vô Danh vận kình khiến tay cầm kiếm của Bộ Kinh Vân vô lực rơi kiếm. Vô Danh muốn đoạt kiếm này để hạn chế ma tính trong người của Bộ Kinh Vân. Bị đoạt kiếm, Bộ Kinh Vân nộ khí xông thiên liền vận kình vào cánh tay Kỳ Lân rồi tung chưởng đánh vào người Vô Danh. Oai lực kinh người của cánh tay Kỳ Lân khiến Vô Danh bất ngờ vô cùng. Nhà thuyền xin hỏi còn cách Lạc Dương trấn bao xa nữa? Không xa, đi hết đoạn đường này là tới. Vân đại ca, vùng này dân chúng hiền hậu, chất phác cảnh vật nên thơ. Được ở đây vài hôm thì thích biết mấy. Từ sau chuyến đi Động Lăng Vân, Bộ Kinh Vân chia tay với Nhiếp Phong và Tần Sương. Nhưng vì Sở muốn đi thăm Kiếm Thần nên Bộ Kinh Vân mới đi chung với cô ta. Lát nữa Kiếm Thần gặp chúng ta sẽ bất ngờ lắm. Muội sẽ đòi huynh ấy đưa đi chơi khắp nơi. Kiếm Thần nhân phẩm võ công đều tốt. Sư phụ huynh ấy là thế ngoại cao nhân. Vân đại ca là người luyện võ công, cũng nên đi gặp mặt ông ấy. Không biết Tần Sương, Nhiếp Phong đi đâu nhỉ? Mấy huynh đệ hiếm khi được trùng phùng. Tại sao không ở cùng nhau thêm vài ngày nữa? Bộ Kinh Vân chẳng hề nói gì cả. Còn Sở thì cứ thao thao và cô ta đã quen với việc này. Bỗng nhiên Bộ Kinh Vân mở miệng nói. Kiếm Thần võ đức song toàn mà ta cũng thấy anh ta đối xử với muội rất tốt. Không, huynh ấy làm sao tốt với muội bằng huynh được. Ta tuy hứa với cha muội sẽ chăm sóc muội, nhưng nếu nhờ Kiếm Thần ta thấy yên tâm hơn. Vân đại ca, huynh nói gì vậy chứ? Đã có việc phải đi, muội tới chỗ Kiếm Thần ở tạm vài hôm, ta sẽ đến tìm muội. Vân đại ca, huynh định đi đâu vậy? Muốn cản đường à? Bộ Kinh Vân nhảy lên ngựa cường lực ngàn cân ấn xuống lưng làm con ngựa mở trừng hai mắt. Vó ngựa lao đi mất hút sau tiếng hét rợn người của Bộ Kinh Vân. Tôi tới tìm Kiếm Thần, huynh ấy có ở đây không? Cô đợi một lát đi để tôi đi thông báo. Có một cô nương xinh đẹp tới tìm cậu kìa. Hoa Ngọc Nam ông lại chọc ghẹo tôi rồi. Kiếm Thần nhìn thấy Sở sự vui mừng lộ ra không giấu được. Vu cô nương, Kiếm Thần gặp được huynh rồi. Chồng cô có vẻ lo lắng. Sở đem mọi chuyện ra thuật lại hết. Kiếm Thần nghe xong tìm lời an ủi. Kinh Giác võ công không thấp, cô không cần phải lo. Kiếm Thần đại ca, tôi có chuyện muốn nhờ. Không biết huynh có hứa giúp không? Vu cô nương, tôi sẽ tận sức vì cô. Đã từ lâu Kiếm Thần có cảm tình với Sở nên nhận lời ngay không do dự. Tôi biết rõ tính của Vân đại ca. Hùng bá trọng thương bỏ trốn, huynh ấy ắt sẽ thừa thắng truy đuổi. Lên Thiên Hạ hội giết Hùng bá. Hy vọng huynh có thể cùng tôi đi lên đó một chuyến. Quả nhiên sau khi từ biệt Sở, Bộ Kinh Văn lập tức đơn thương độc mã lên Thiên Hạ hội. Nhưng vẫn không thấy Hùng bá. Ngược lại gặp phải Vô Danh tới cứu U Nhược. Thấy tuyệt thế hảo kiếm sát hại vô số người. Vô Danh quyết thu hồi kiếm. Vô Danh vốn không coi Bộ Kinh Vân ra gì. Ai ngờ bị Bộ Kinh Vân đánh một đòn mạnh trúng vai. Năm ấy Vô Danh đoán được.
Sau này võ công của Bộ Kinh Vân sẽ hơn người. Nhưng hôm nay tận mắt thấy mới biết thực tế đã vượt xa dự đoán. Vô Danh trong lúc trầm ngâm, vạt áo không hề lay động, nhưng đã làm cho kình lực của cánh tay Kỳ Lân chuyển hướng phát ra tứ phía, khiến người vật xung quanh đều bị bắn ra xa. Vô Danh tự sức đẩy hết sức nóng của cánh tay Kỳ Lân tới chỗ hồ nước đằng xa. Nước hồ lập tức bốc hơi bay đi mất. Tiếp đó Vô Danh dồn chân khí đẩy Bộ Kinh văng ra xa. Khi chưa được ghép cánh tay Kỳ Lân, Bộ Kinh Vân từng bị kiếm thánh đánh bại. Ngày nay dù đã có sức mạnh của cánh tay Kỳ Lân, thế mà Vô Danh chỉ cần ra tay nhẹ nhàng đã có thể đánh anh ta thoái lui. Ngay lúc này, Tuyệt Thế Hảo Kiếm có chuyển động lạ. Vô Danh không có ý làm bị thương Bộ Kinh Vân, chỉ muốn nhẹ nhàng răn đe. Bộ Kinh Vân vừa rơi chạm đất, Tuyệt Thế Hảo Kiếm nhanh như chớp bay trở về tay anh ta. Nhân kiếm tương liên, tính cũng tương thông. Người thiện kiếm thiện, người ác kiếm ác. Không nên đấu tiếp với ông ta. Bộ Kinh Vân không muốn đấu nữa nên vung kiếm phá tường bỏ đi. Ra khỏi Hùng Bá Đường, Bộ Kinh Vân lao nhanh về phía Vọng Xương Lầu. Vô Danh đứng nhìn theo trầm ngâm. Nếu kinh giác sát tính nhập ma, Tuyệt Thế Hảo Kiếm sẽ theo nó mà biến thành Tuyệt Thế Ma Kiếm. Vô Danh chẳng nói thế mà đám lâu la sợ thần uy của ông ta, không dám xông tới. Vọng Xương Lầu ở đâu? Vọng Xương Lầu. Tôi không dám dẫn ông đi đâu. Bộ Kinh Vân chạy một mạch tới Vọng Xương Lầu, phá cửa đi vào. Bên trong U Nhược bị trói gô trên ghế. Sau lưng U Nhược có một người mà Bộ Kinh Doanh chưa từng gặp qua. Người này cơ thịt to khỏe. Đó chính là Thiết Thực Thần Tăng. Người này thân hình vạm vỡ, xem ra cũng là cao thủ nội gia. Ngươi là ai? Bần tăng được Đồng Hoàng nhờ ở đây canh con gái của Hùng Bá. Người được Hùng Bá phái tới. Ta là kẻ thù của Hùng Bá. Ta không biết ông và Hùng Bá có thù oán gì, nhưng đối xử với một phụ nữ như vậy thì quá vô liêm sỉ. Muốn cứu người khỏi tay bần tăng, thì còn phải coi ngươi có bao nhiêu bản lĩnh. Bộ Kinh Vân tuy có thâm thù với Hùng Bá nhưng thù ai nấy trả. Thấy yêu Nhược như vậy anh ta cảm thấy bất bình. Đừng lại gần. Được là ông tự chuốc họa. Bộ Kinh Vân vừa xông vào đại sảnh, nơi chân đạp xuống bỗng có chuyển động lạ. Thế rồi tắm sàn trong sảnh lộn ngược lại, Bộ Kinh Vân hụt chân rơi xuống. Bên dưới là một hầm rắn độc. Vô số rắn độc nghe nanh thè lưỡi. Bộ Kinh Vân lâm nguy bất loạn, tụ kình vào hai chân đạp lũ rắn chết vô số. Bảo kiếm vung một đường, lũ rắn đứt đoạn trăm khúc. Bộ Kinh Vân kiếm người đều tỏa ra khí nồng nặc đẩy lũ rắn lôi ra xa. Hà hà, cái bẫy do bần tăng bỏ công thiết kế lợi hại chứ hả? Xem ra thân thủ của người cũng không tệ. Nhưng cái thứ công phu ba cọc ba đồng của ngươi giết rắn thì được, chứ muốn cứu người khỏi tay ta thì đừng hòng. Do tấm sàn bị lộn ngược, cổ U Nhược bị siết chặt. Bộ Kinh Vân biết tính mạng U Nhược sắp nguy kịch, không thể chần chừ bền dũng mãnh sân tới. Tiểu tử, để ta cho ngươi nếm thử sự lợi hại của Kim Phật Giáp. Ma thiện thành Phật. Chiêu gây rối mắt này chẳng có tác dụng gì với Bộ Kinh Vân. Anh ta vung kiếm chém ngang. Sau tiếng va chạm, Bộ Kinh Vân kinh hãi phát hiện, Tuyệt Thế Hảo Kiếm tuy chém vỡ vào hổ thủ, nhưng không thể chém sâu vào cơ thịt đối phương. Ha ha, kim cương bất hoại thiết đầu công của ta đây. Thiết Thực Thần Tăng la lớn lên rồi đâm đầu tới. Bộ Kinh Vân đưa chưởng ra đón lấy, lo đỡ thiết đầu công của đối phương. Phần hạ bàn sơ hở, Bộ Kinh Vân bị Thiết Thực Thần Tăng thừa cơ đánh vào. Bộ Kinh Vân cũng chẳng phải vừa. Anh ta lập tức tung bài văn chưởng vào đầu Thiết Thực, rồi mượn thế lui ra. Tại sao lại như vậy? Tuyệt Thế Hảo Kiếm ngay cả loại công phu tầm thường ấy cũng không phá được. Chẳng lẽ như Trung Mi nói, kiếm chưa khai phong, nhờ phản lực quá mạnh, Bộ Kinh Vân thoát ra được khỏi cái bẫy hầm rắn. Thiết Thực Thần Tăng trúng kiếm và bài vân chưởng, đau điếng người nên không thể thừa thế truy kích. Kinh Phật Giáp của bần tăng đã luyện đến 10 tầng. Tuyệt thế thần binh cũng khó lòng làm tổn hại. Dám khoe là thiên hạ vô song.
Chưa chắc. Là ai? Là ông ta nói đấy. Tôi đến cứu cô đây. Thúc thúc là ai? Sao lại cứu tôi? Vô Danh chạm nhẹ vào tay U Nhược. Dùng nội lực truyền âm lời nói chỉ có hai người mới hiểu. Cha cô đã đang bị truy sát. Thủ Thiêm Tài làm phản. May mà đã an toàn. Nhưng ông ta lo đám đồng hoàng gây bất lợi cho cô nên nhờ ta tới đây. Bây giờ ta sẽ đưa cô đi gặp ông ta. Nhưng để bảo vệ an toàn cho hai cha con cô về sau. Cô tuyệt đối không được nói cho ai biết về chuyện này. Tôi biết rồi. Thiết Thực Thần Tăng thấy Vô Danh chẳng hề đếm xỉa tới mình. Lửa giận bốc lên tung chưởng bổ tới. Chuẩn đi nửa đường bỗng dừng lại. Vì Vô Danh cũng ra sẵn thế. Nếu xuất chiêu có thể đâm thủng tim Thiết Thực. Thần Tăng cảm giác như có một thanh kiếm vô hình đâm vào tim ông ta. Thiết Thực. Vô Danh là ông không phải ông đã chết rồi sao? Ông nói Kim Phật Giáp thập toàn thập mỹ. Tại sao lại thoái lui? Vô Danh nhân kiếm thiên hạ đệ nhất. Dù ta tuyệt đối có lòng tin với Kim Phật Giáp, nhưng cũng không dám đánh giá thấp ông. Đang lúc nói, Thiết Thực tụ kình vào chân muốn lật gấp cây bẫy. Nhưng mà Vô Danh vẫn đứng vững như núi. Thiết Thực cố mọi cách cũng không thể ra được trước cũ. Thiết Thực người trợ giúp kẻ xấu làm điều bạo ngược. Không lẽ đã quên chuyện đã hứa 20 năm trước? Thì ra hai người có ân oán sâu xa. 20 năm trước sau khi Vô Danh đánh bại thập đại môn phái, vẫn có không ít kẻ thù đến khiêu chiến, khiến ông ta cảm thấy phiền phức nên cùng vợ phiêu bạt giang hồ. Một hôm hai người đi ngang qua một ngôi chùa cổ. Nơi này cảnh vật tĩnh lặng như cách biệt với nhân thế. Trong chùa có một trụ trì. Ngoài chính khí lẫm liệt, người đó cũng chính là Thiết Thực Thần Tăng. Lúc ấy trời đã tối, Vô Danh cùng vợ ta tức ở chùa một đêm. Ai ngờ nửa đêm chân giường bị sập xuống. Hai người bị sa vào chiếc lưới giăng sẵn dưới giường. Người giết hại vô số người chính phái. Hôm nay ta sẽ thay mặt võ lâm diệt trừ ngươi. Bọn tự xưng là chính đạo kia chết không có gì đáng tiếc. Vô Danh ta tuy có một mình, nhưng tuyệt chẳng bao giờ dùng thủ đoạn ươn hèn, âm thầm hại người như ngươi. Vô Danh nói rồi phẫn nộ vung kiếm làm rách tung tấm lưới. Đối phó với hạng người điên cuồng như ngươi, thì chẳng cần chấp nhất quy củ giang hồ tất cả tiến lên. Vô Danh từng đánh bại 10 môn phái. Há phải tay vừa trong chốc lát đã sát thương không ít đám đệ tử. Thấy đệ tử đứa chết đứa bị thương. Nhưng vừa ra tay đã bị Vô Danh đâm trúng. Nhưng không hề bị thương. Ha ha, ta đã luyện được Kim Phật Giáp đến tầng thứ 6. Người không thể làm ta bị thương đâu. Ông sai rồi. Đối phó với ông không phải anh hùng kiếm trong tay tôi mà là tôi. Quần chiến với tên này không tiện phải nghĩ cách khác. Được ngươi đã tự tin như vậy thì có dám cược với ta không? Ồ, nếu người có thể trong 10 chiêu mà làm ta bị thương, thì từ nay về sau ta sẽ không nhúng tay vào chuyện giang hồ nữa. Nhất ngôn vị định. Quả nhiên nhanh lẹ. Nhưng nếu người thua, Thiết Thực nói rồi mắt lộ vẻ tham sắc nhìn sang bên cạnh. Ở bên cạnh chỉ có thê tử xinh đẹp của Vô Danh. Điều đó làm cho Vô Danh nổi trận lôi đình. Hừ, không ngờ mượn cớ trừ họa cho giang hồ để đoạt vợ người. Chỉ trách lệnh thê quá xinh đẹp làm ta động lòng phàm. Ngay lúc này có một giọng nói cực kỳ lảnh lót cất lên. 10 chiêu quá nhiều, chỉ bằng một chiêu thôi. Còn nếu trong vòng một chiêu phu quân tôi chưa làm ông bị thương, tôi sẽ đi theo lời ông. Người đang nói chính là thê tử của Vô Danh. Lúc này xuất ngôn khiến Vô Danh ngỡ ngàng. Nàng đưa mắt nhìn Vô Danh, ánh mắt tràn đầy tin tưởng. Thấy thế tử một lòng tin mình như vậy, Vô Danh càng thêm phấn chấn. Ván cược lập nên hai người triển khai giao đầu. Vô Danh được người vợ rất đỗi yêu thương ủng hộ, trong lòng càng thêm tự tin. Một đường kiếm vô cùng lanh lẹ phóng ra. Chỉ mất một chiêu, Thiết Thực Thần Tăng thảm bại ngay. Cánh tay phải bị chém đứt. Từ đó về sau Thiết Thực Thần Tăng xấu hổ vô cùng. Giữ đúng lời hứa quy ẩn giang hồ. Kim Phật Giáp của ta đã đạt tới cảnh giới thập toàn thập mỹ. Cần chi phải giữ lời hứa. Vô Danh chuẩn bị chịu chết đi.
Đáng tiếc ta đã không còn là Vô Danh của năm xưa. Không màng chuyện tranh đua. Vô Danh từng đi trận này không đánh không được. Ngày nay lấy con Hùng Bá ra đặt cược ai giết được sẽ thắng. Thiết Thực vừa nói vừa tung chưởng mạnh. Chưởng này ai trúng phải chết là cây chắc. Vô Danh qua mắt ánh quang sáng rực. Ông ta vẫn một lòng thái ẩn giang hồ, nên quyết nhẫn nhịn. Nhưng để cứu U Nhược không ra tay không được. Ông ta chỉ xuất chỉ thẳng vào cổ tay Thiết Thực, giúp U Nhược thoát được đòn chí mạng. Sau cú va chạm vừa rồi cơ thì Thiết Thực không hề bị thương. Nhưng một tiếng rắc khẽ vang lên. Chỉ của Vô Danh tiềm ẩn nội kình vô cùng lợi hại. Nội kình không chỉ tấn công vào một chỗ mà lan khắp xương cánh tay. Tiếng xương gãy vang lên liên tiếp. Cơn đau thấu tim cánh tay Thiết Thực đã bị phế hoàn toàn. Nếu cường lực còn lan lên tới đầu thì ông ta đã bị mất mạng. Vô Danh trong lòng không nén được nỗi thương hại. Bỗng nhiên Vô Danh tung chỉ điểm vào bả vai Thiết Thực. Khí kình của kim Phật giáp đã tổn hại hoàn toàn. Thiết Thực thần tăng bị gãy nát xương cánh tay. Đau đớn la hét thảm thiết. U Nhược ở bên cạnh nhìn thấy cảnh này vẫn trấn tĩnh như không. Bởi chuyện như thế này ở thiên hạ hội không có gì là lạ. Kim Phật giáp sở dĩ kiên cố là do ông có lòng tin. Nhưng 20 năm trước ông đã từng thua một lần dưới tay ta. Tâm của ông đã bị phá, từ đó thảm bại hôm nay do tâm bạn mà ra. Huống hồ ông không giữ lời hứa. Cánh tay bị như vậy cũng là sự trừng phạt. Tiền bối Vân sư huynh đâu mất rồi? Vô Danh vội vàng kéo U Nhược lướt đi. Bởi vì hôm nay ông ta tuyệt đối không để bộ kinh văn vụt mất. Bộ kinh văn không tìm thấy Hùng Bá nên bỏ đi. Bỗng đâu có người cản ngay trước mặt. Người dám cản bộ kinh văn chỉ có thể là Vô Danh. Kinh Giác đưa kiếm cho ta. Kiếm này là của tôi. Tuyệt đối không giao cho ai hết. Nếu cậu không giao kiếm ta chỉ còn cách ra tay. Người còn kiếm còn. Thù chưa trả tôi không thể bỏ kiếm. Bộ kinh vân vung kiếm chém xuống. Vô Danh thấy cảnh này trong lòng đau nhói. Cậu cứ chấp mê bất ngộ, ta đành phải ra tay. Nói xong Vô Danh nhanh như chớp xuất chỉ. Kiếm đang lao xuống thế như trẻ tre bị hai ngón tay kẹp lấy. To be continued.